자, 다음 섹션도 똑같이 내추럴 폴하고 운도 베이스 혹시 무슨 뜻인지 아나요? 왜냐면 내가 그냥 계속 얘기를 할 건데 통역하시기 힘드시면 그냥 제가 계속 얘기를 할게요. 섹션하고 베이스를. 오케이. 자, 내추럴 폴. 자, 운도 베이스. Đối với cái kỹ thuật cắt này thì là mình sẽ để cho tóc nó rơi xuống tự nhiên và mình cắt. 포인트 컷. 내추럴 펄. 포인트 컷. Tùy từng điểm rơi tự nhiên của tóc mà mình sẽ thực hiện cắt ở điểm đó. 내추럴 펄. 내추럴 펄. 자, 모두 내가 자르고자 하는 섹셔닝에 맞춰서 이동을 해서 커트를 진행해 주셔야 돼요. Khi thực hiện cái kỹ thuật cắt này thì cái tư thế của người cắt nó cũng phải di chuyển theo cái phần góc độ của đầu tóc của khách. 자, 이어서 패널 2 커트 진행하도록 하겠습니다. Tiếp theo thì tôi sẽ thực hiện cái phần phân khô thứ hai ở trên. 자, 한 번에 하기가 너무 두꺼우니까 서브 섹션을 나눠서 커트 진행하도록 하겠습니다. Nếu cắt một lần thì nó quá dày cho nên tôi sẽ chia thành những cái phân khô phụ để cắt. 자, 패널 2도 똑같아요. 내추럴 폴. Với cái kỹ thuật cắt ở phân khu thứ hai này thì tôi cũng áp dụng tương tự như cái phần kỹ thuật cắt ở phần 1. 자, 이 라인 그대로 커트를 진행하도록 하겠습니다. Sau khi mà chải tóc xong thì cái phần mà tóc nó rơi xuống tự nhiên, tôi bây giờ sẽ cắt từ từng cái phần mà tóc nó rơi xuống. 자, 다음 섹션도 똑같이 너무 두꺼우니까 서브 섹션에서 커트를 진행하도록 ha겠습니다. Thực hiện tương tự, thao tác tương tự với các phần ở trên. 자, 내추럴 폴. 컷. 내추럴 폴. 컷. 내추럴 폴. 컷. 자, 내추럴 폴. 컷. 내추럴 폴. 컷. 자, 마지막 섹션까지 동일하게 커트 진행하도록 하겠습니다. Mình cũng thực hiện ở cái phần khu cuối với kỹ thuật cắt tương tự. 자, 혹시 지금 이해 안 되시는 분 있으실까요? Có anh chị nào chưa hiểu được cái kỹ thuật cắt ở phần này không ạ? Các anh chị cứ mạnh dạn hỏi nhá. No? It's okay? Okay. 자, 내추럴 폴. 포인트 컷. 내추럴 폴. 포인트 컷. 내추럴 폴. 자, 이렇게 내추럴 폴 그리고 운더 베이스로 커트가 끝났습니다. Như vậy là tôi đã thực hiện xong cái phần kỹ thuật cắt in the base.
그러면 아주 자연스럽게 둥근 두상으로 인해서 자연스럽게 라운드한 쉐입이 만들어지게 됩니다. Như các anh chị thấy thì tôi đã thực hiện được cái mẫu tóc của mình nó sẽ bo tròn theo cái dáng đầu hình tròn. 자, 반대편도 똑같은 방법을 이용해서 커트를 진행하도록 할게요. Với cái phần tóc đối diện thì tôi sẽ thực hiện với kỹ thuật cắt tương tự như vậy. 마찬가지로 서브 섹션을 꼭 나누어서 끝선이 최대한 부드러울 수 있도록 커트를 해주셔야 돼요. Lưu ý ở đây là mình nên chia phần phụ của mình để tránh cho nó quá dày. Như vậy thì nó sẽ tạo được cái phần đuôi tóc nó tự nhiên hơn. 그 정면만 바라보라고 한 번만 얘기해 줄래요? Em mẫu ơi, em nhìn ở phía trước được không? Nhìn thẳng ở phía trước. 자, 내추럴 펄. 포인트 컷. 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 내추럴 펄 포인트 컷은 절대로 까먹지 않으시겠죠? Các anh chị ở đây đừng có quên cái kỹ thuật cắt nãy giờ mà tôi giải thích nha. Sorry. 자, 내추럴 펄. 파란색 내추럴 펄. 포인트 컷. 내추럴 펄. 포인트 컷. 내추럴 펄. 포인트 컷. Hốt xong đó. Cần cắt máy Phải cái gì nữa. Đi ngang hay bôi thuốc lùm. 자, 마지막 섹션까지 동일하게 커트를 진행하도록 하겠습니다. Bây giờ tôi sẽ thực hiện cái kỹ thuật cắt tương tự với lại cái phần phân khung cuối cùng. 자, 이제는 말을 굳이 하지 않아도 다들 제가 뭐라고 할지 아시겠죠? Bây giờ thì chắc là tôi không cần nhắc lại nữa, các anh chị cũng biết là tôi đang sử dụng kỹ thuật cắt gì đúng không ạ? 내추럴 펄. 포인트 컷. Đi vừa cấp rồi. Gần đi vừa cấp rồi. cực Đây. cấp như kiểu là lẫn cực uống xong á thì dùng uống xong nó kẹt lại Cấp này. 자, 내추럴 펄. 포인트 컷. cắt ngang Cắt bào. 자, 이렇게 패널 1하고 2 부분이 커트가 다 끝이 났어요. Như vậy thì tôi đã thực hiện xong cả phân khung 1 và phân khung 2 rồi. 자, 전체적으로 두상에 따라서 라운드한 형태의 쉐입이 만들어지게 됩니다. Như vậy với kỹ thuật cắt này thì tôi sẽ tạo được cái vòng bo tròn xung quanh cái đầu khách rồi. 자, 이렇게 커트를 진행하게 되면 미들존이 굉장히 플랫해 보일 수가 있어요. Với cái kỹ thuật cắt như thế này thì có thể là cái phần thân tóc ở phần giữa thì nhìn nó hơi sẽ hơi xẹp vào một xíu. 자, 그래서
이 패널 3를 이용해서 이 미들존의 율동감을 만들어주도록 할 거예요. Như vậy thì mình sẽ thực hiện đối với phần cắt phân khô thứ ba để cho nó đổ xuống làm sao để cho nó che được những cái phần ốp sát vô phần thân đầu ở phần 2 này. 두 개를 2호2, 2호로 나눠주세요. Mình sẽ chia từ thành theo cái phần tay của khác. 네, 모든 머리를 전부 다 이 로우 크라운에서 90도로 레이어를 커트하도록 하겠습니다. Với cái phần tóc ở trên đỉnh đầu này thì tôi đều cắt một góc vuông 90 độ. 그리고 나서 머리를 전부 다 위로 수직 분배를 해가지고 코너를 정리하도록 하겠습니다. Đối với cái phần ở trên đỉnh này thì tôi sẽ nâng theo chiều dọc. 백은 피봇으로 커트가 진행이 될 거고요. Phần xung quanh thì tôi sẽ chia thành phân khô hình tam giác nhỏ. 사이드는 버티컬로 커트가 진행이 되겠습니다. Phần hai bên tóc, hai bên cạnh thì tôi sẽ chia thành kiểu vuông góc 90 độ với mặt đất. 자, 머리를 로우 크라운에서 90도로 Nâng tóc thành góc nghiêng 90 độ. 패널 2의 가이드를 보고 커트. 조금 더 정리할게요. Tôi sẽ cắt thêm để cho nó đạt độ dài mình mong muốn. 자, 이 가이드를 기준으로 다시 반으로 나누어서 Sau khi mà mình đã cắt được cái đường tiêu chuẩn rồi thì mình sẽ chia cái đường tiêu chuẩn này thành hai phần 자, 피봇 커트 진행하도록 하겠습니다. và thực hiện cắt với những cái đường xung quanh. 로우 크라운에서 90도 커트. 자, 반대편도 똑같은 방법을 이용해서 커트를 진행하겠습니다. Và cô tôi cũng thực hiện kỹ thuật cắt tương tự đối với cái phần nửa đầu còn lại. 자, 백은 꼭 픽업 포인트로 들어가셔야지만 라운드한 형태를 만들어줄 수가 있어요. Ở cái phần này thì mình lưu ý là nâng tóc để tạo được một cái góc bo cho cái dáng tóc. 마지막 섹션까지 동일한 방법을 사용해서 피봇으로 커트를 진행해 주시면 됩니다. Thực hiện tương tự với cả cái phân khô cuối ạ. 자, 백은 이제 이 가이드를 가지고 버티컬 섹션으로 커트를 진행하도록 하겠습니다. Đối với phần bên cạnh này thì tôi sẽ thực hiện là chia phân khô và cắt ngang. 섹션은 버티컬, Chia phân khô theo hình vuông góc với mặt đất. 마찬가지로 로우 크라운에서 90도,
từ cái tầm nhìn của mình theo hướng 90 độ ạ. 자, 마지막 섹션 같은 경우에는 앞쪽에 리섹션 때문에 머리를 내렸을 때 파일 수가 있어요. 그래서 전 섹션으로 살짝 당겨서 커트를 해주시면 됩니다. Đối với cái phần tóc ở phía mái thì khi mà mình cắt thì lưu ý là mình sẽ hơi kéo nó về phía sau để mình cắt để căn chỉnh để cho nó có cái độ co tròn. 자, 이 마지막 섹션은 뒤로 살짝만 당겨서 커트하시면 돼요. Mình sẽ kéo nhẹ về phía sau để cắt. 자, 온도 베이스가 아니라 살짝 당겨서. Tức là mình nâng tóc không phải cắt tại cái điểm đó mà mình sẽ kéo tóc về phía sau và thực hiện cắt. 자, 반대편도 똑같이 커트를 진행하도록 하겠습니다. 자, 마지막 섹션이죠. Bây giờ sẽ là tới cái phần cuối cùng này. 마지막 섹션은 살짝 Đối với 당겨서 phần cuối cùng này thì mình sẽ kéo nhẹ về phía sau và thực hiện kỹ thuật cắt tương tự. 보시면 이 탑 부분의 이 부분이 부드러운 율동감 그리고 볼륨감을 같이 만들어주게 됩니다. Như vậy thì các anh chị thấy là cái tóc máu của mình ở cái phần trên thì nó đã tạo được một cái độ phồng khá là tự nhiên rồi. 자, 모든 디자인에 있어서 머리를 가장 무겁게 만들어주는 부분이 바로 이 탑 부분입니다. Đối với tất cả các kiểu tóc thì cái phần mà mình tạo được cái độ cứng, cái độ nặng nề nhất đó là cái phần lưu ý và cái phần đỉnh đầu. 그래서 이 탑 부분에 코너를 반드시 정리를 해주셔야 돼요. Cho nên là khi mà mình thực hiện kỹ thuật cắt thì mình đối với ở những cái phần ở trên phân khu trên đỉnh đầu thì mình nhất định là mình phải chia thành những cái phân khu nhỏ để cắt. 이 코너를 정리를 해야만 조금 더 가벼운 구두를 만들어줄 수가 있습니다. Chỉ với kỹ thuật cắt như vậy thì mình mới tạo được những cái lọn tóc của nó nhìn nó lơi mà nó tự nhiên nhé. 먼저 탑 부분의 머리를 한쪽으로 다 쓸어서 넘기시고요. Mình sẽ gom hết cái phần tóc trên đỉnh đầu về một bên. 섹션은 호리존탈로 섹션을 타시고요. Rồi mình sẽ chia thành phân khu hình tam giác. 머리를 그대로 위로 쭉 수직 분배를 해주세요. Cắt dọc, cắt theo phương pháp dọc. 위로 쭉 올리시면은 이렇게 요 삼각형 부분이 보이실 거예요. Như vậy thì các anh chị thấy là cái phần mà mình phải cắt đúng không ạ? 바로 요 부분이 코너입니다. 코너. Đây là cái tạo cắt ở cái phần này là tạo được điểm cái góc cho mái tóc kiểu tóc của mình. 자, 이 부분을 반드시 제거를 해주셔야 돼요. Đối với cái phần này thì nhất định là phải cắt bỏ đi. 그래야지만 훨씬 더 가벼운 구두를 만들어줄 수가 있어요. Như vậy thì nó mới tạo được cái sóng tóc nó nhẹ nhàng nhất có thể. 자, 마찬가지로 쭉 맨 앞쪽까지 진행을 하도록 하겠습니다. Tôi cũng thực hiện cái kỹ thuật cắt tương tự. 자, 이렇게 커트하게 되면 전체적인 라인 커트가 다 끝이 났고요. Như vậy thì tôi đã thực hiện xong cái phần cắt cái đường line cho tóc rồi.
앞머리 커트 진행하도록 할게요. Bây giờ thì tôi sẽ thực hiện tiếp cái phần tóc mái. 자, 앞머리 같은 경우에는 조금 무게감이 있는 라인을 만들어 주도록 할 거예요. Cái phần tóc mái này thì tôi sẽ tạo thành cái đường tóc nó hơi nặng một xíu. 오케이. 자, 앞머리는 총 3개의 가이드라인을 먼저 만들어 주도록 하겠습니다. Trước tiên thì mình cũng thực hiện cái đường tiêu chuẩn. 자, 가운데 하나를 먼저 만들어 주도록 할 거고요. Mình sẽ cắt cái phần ở giữa, chính giữa, phần trên trán. 그 다음에 양쪽 리셋션 끝부분에서 가이드를 또 한 개씩 만들어 주도록 할 거예요. Và tiếp theo thì mình cũng chia thành từng cái phân khô nhỏ ở về phía hai bên. 자, 이 가운데 있는 가이드하고 리셋션 끝에 있는 가이드를 서로 이어주기만 하면 됩니다. Mình cắt làm sao để nó có sự kết nối nhất định từ cái phần giữa trán đến về hai bên là được. 먼저 가운데 머리를 마찬가지로 내추럴 볼로 빗질을 먼저 해주시고요. Trước tiên là mình cũng sẽ chải tóc và mình thực hiện cái kỹ thuật cắt giống như hồi nãy. 가운데 가이드를 먼저 만들어 주도록 하겠습니다. Mình sẽ tạo một cái đường tiêu chuẩn ở giữa trán. 그다음에 양쪽 리셋션 끝은 반대쪽 눈 끝쪽에서 가이드라인을 설정해 주시면 됩니다. 양쪽 눈 끝쪽에서 가이드라인을 설정해 주시면 됩니다. Mình sẽ chọn một cái độ tóc vừa phải ở phía hai bên đuôi mắt trước. 자, 그 다음에 이 가운데 라인하고 이 끝쪽 라인을 이어주도록 하겠습니다. Tiếp theo thì mình kết nối cái phần giữa và cái phần đường tiêu chuẩn hồi nãy mình vừa cắt xong. 자, 이렇게 커트하면 전체적으로 라운드한 형태의 앞머리가 만들어지게 됩니다. Với kỹ thuật cắt như thế này thì mình sẽ tạo được cái vòng từ cái mái tóc. 자, 이렇게 하면은 모든 컷이 다 끝이 났습니다. Như vậy thì mình đã thực hiện xong với cái kỹ thuật cắt cho kiểu tóc pending. 자, 이제 이어서 이제 펌을 진행할 텐데 펌을 진행하기 전에 먼저 점심을 먹도록 할 거고요. 그리고 잠시 우리 최영희 원장님 이야기를 듣고